Chào bạn, có hội viên hy vọng mình đối về cuộc chiến giữa Israel và Iran. Mình thấy đó không đủ cho mình làm một video dài 25 phút. Đối với một toàn văn thì đã nói hết rồi. Tức là Iran muốn làm bá chủ của Hồi giáo. Vì kẻ thù lớn nhất của Hồi giáo vào bây giờ là Israel. Cho nên Iran sẽ攻kích Israel. Còn Israel sẽ phản kích và cuộc chiến giữa hai bên không có mục tiêu thắng lợi cụ thể. Nếu có cũng là tao chết hoặc mày chết. Tại vì có nhiều người theo Hồi giáo thấy Israel là một quốc gia không bao giờ nên tồn tại. Còn Israel tự nhiên muốn bảo vệ quyền tồn tại của chính mình, cho nên cuộc chiến giữa hai bên sẽ không kết thúc trừ phi chính quyền Iran sụp đổ và Israel bị tiêu diệt. Nhiều nhất hai bên chỉ sẽ dần攻kích tạm thời thôi. Tại sao có nhiều người theo Hồi giáo thấy Israel không bao giờ nên tồn tại? Mấy tháng trước mình đã làm video giải thích rồi. Còn tại sao Iran muốn làm bá chủ của Hồi giáo thì đó là liên quan đến nguy cơ hiện đại hóa của Hồi giáo. Đó thì đủ cho mình là một video dài 25 phút. Nhưng mà mình không chắc có nhiều hội viên quan tâm vấn đề này không, cho nên vì muốn làm chủ đề video hấp dẫn hơn, xin để mình so sánh văn minh Hồi giáo với văn minh Nho giáo. Ít nhất mình dám khẳng định có nhiều hội viên quan tâm văn minh Trung Hoa. Thật ra hai văn minh này có nhiều điều giống nhau. Có nhiều người thấy Trung Quốc có kiểu ngạo mạn là trước hiện đại văn minh Trung Hoa luôn là trung tâm thế giới, chỉ là vì không coi trọng kỹ thuật và khoa học bằng với phương Tây cho nên mới trở thành lạc hậu. Thật ra văn minh Hồi giáo cũng có ý tưởng y chang. Ngày xưa có nhiều người Trung Quốc than thở rằng Trung Quốc là Đông Á Bình Phú. Thật ra đó là bắt nguồn từ câu nói Bình Phú châu Âu, sinh mệnh of Europe. Đó là chỉ đế quốc Ottoman của Thổ Nhĩ Kỳ. Đối với nhiều người theo Hồi giáo ở trước hiện đại, văn minh Hồi giáo mới là trung tâm thế giới, văn minh Trung Hoa là không đáng kể. Còn đối với phương Tây, văn minh Hồi giáo cũng là quan trọng hơn văn minh Trung Hoa. Tại vì đế quốc Hồi giáo từng có chinh phục và thống trị Tây Ban Nha gần 800 năm, là đế quốc Ottoman chính thức kết thúc sự tồn tại của đế quốc La Mã, tức là đế quốc Byzantine vào năm 1453. Cũng là vì giữa thế kỷ 8 đến 13, văn minh Hồi giáo có phiên dịch và nghiên cứu nhiều học vấn của cổ Hy Lạp và La Mã, có bảo tồn nhiều kinh điển. Sau đó văn minh phương Tây mới có điều kiện học lại trí tuệ cổ xưa. Vì vậy thoát ra sự chi phối tơ tẩn của Công giáo, sau đó tạo điều kiện cho thời đại phục hưng. Cũng là vì đế quốc Ottoman chinh phục đế quốc Byzantine, làm Tây Âu đánh mất công tầng hàng hải thông qua Địa Trung Hải đến châu Á, và tạo áp lực cho họ khai thác công tầng hàng hải vùng qua châu Phi, sau đó phát hiện châu Mỹ. Nếu phải tìm một cái gì đó của Đông Á là có ảnh hưởng tiến trình lịch sử thế giới, tất nhiên có 4 đại phát minh của Trung Quốc, nhưng mà mình từng có làm video nơi đó chủ yếu là vì việc khoa chứng của nhà khoa học nước Anh Joseph Needham. Điều chân chính và quan trọng hơn thật ra là của bản chứng của đế quốc Mông Cổ. Tuy nếu nói họ đại diện văn minh Trung Hoa cũng sẽ khiến tranh cãi, dù sao chính là người Mông Cổ chinh phục đế quốc Abbasid ở Baghdad, tức là Iraq của bây giờ, kết thúc bá quyền người Ả Rập của Hồi giáo cùng với chính thống Caliphate. Phải chờ 250 năm nữa vì người Thổ Nhĩ Kỳ mới thống nhất lại Trung Đông,恢phục lại chính thống Caliphate, và những người Mông Cổ chinh phục Trung Á cũng hỗn hợp với người Thổ Nhĩ Kỳ bản xứ và gia nhập Hồi giáo, sau đó tạo nên mấy đế quốc ở đây. Nhưng mà dù sao trong hiện tại cả văn minh Hồi giáo và văn minh Trung Hoa đều có một vấn đề là đau chi ma cưng đau ảo phiên tâm linh pen, tức là cảm thấy đau ở vùng cơ thể ta không cùng tồn tại. Hai văn minh này đều đánh mất quyền uy tối cao cùng với tượng trưng văn minh, tức là thiên tử của văn minh Trung Hoa và Caliphate của văn minh Hồi giáo. Nhưng mà có nhiều người trong đó không muốn chấp nhận văn hóa chính mình đã biến thể học trò của phương Tây, hy vọng tái tạo lại văn minh rực rỡ cổ xưa, vượt qua bá quyền của văn minh phương Tây. Tiếp theo mình sẽ so sánh hai văn minh, sau đó trình bày một ý tưởng cá nhân là khi một văn minh đã đánh mất uy tín trong lĩnh vực công cộng rồi, nhưng sau đó muốn hồi phục lại. Thế trước tiên nếu không trải qua một quá trình lớn lên mới trong lĩnh vực tư nhân, mình thấy là không có ý nghĩa nhiều lắm. Đầu tiên, cả hai văn minh đều có vấn đề là không phân biệt lĩnh vực công cộng và lĩnh vực tư nhân. Đó có ngăn cản họ hấp thu văn minh hiện đại. Cụ thể là tư tưởng là quốc gia dân tộc là tập hợp của quyền lợi, chính trị và đạo đức là hai chuyện khác biệt. Trong video hồi trước, mình đã có chỉ ra rằng văn minh Trung Hoa có một phong chiếu tâm lý là thông qua sức mạnh đạo đức siêu nhiên, một người tu thân có thể cảm hóa người xung quanh, vì vậy từng bước đề ra trị quốc và bình thiên hạ. Đó thật ra là công tơ bất phân. 120 năm trước, khi Lương Khải Siêu suy nghĩ vấn đề của Trung Quốc, đã có nói vấn đề Trung Quốc là không có khái niệm về quốc gia dân tộc, tại vì chỉ biết đạo đức tư nhân, sư德, mà không biết đạo đức công cộng, công德. Đó được trình bày trong Tân Dân Thoại Sinh Minh Số. Trong tâm cơ ngũ thường của Nho giáo, cha con, anh em, vợ chồng,
nhà vua bè tuổi và bạn bè. Nam mối quan hệ ở trên đều là tư dân với tư dân, tức là đối tượng nghĩa vụ đạo đức là một con người cụ thể, đó là đạo đức tư dân. Còn trong đạo đức công cộng, đối tượng của nghĩa vụ đạo đức thì là một nhóm người, thậm chí đây là một khái niệm công đức, ví dụ xã hội, quần chúng, dân tộc và quốc gia. Một người trung thành với nhà vua không nhất định là trung thành với quốc gia, tại vì đôi khi quyết định của nhà vua có thể sẽ làm hại quốc gia. Quốc gia là chỉ toàn thể quốc dân. Một người trung thành với quốc gia phải ngăn cản nhà vua làm sai quyết định. Một người bảo vệ bạn bè không nhất định là có bảo vệ xã hội, tại vì đôi khi bạn bè của mình có hành vi phạm tội tổn hại người khác trong xã hội. Xã hội bao gồm nhiều thành viên là người lạ với nhau. Một người bảo vệ xã hội phải ngăn cản bạn bè mình phạm tội. Có thể nói rằng, Lương Khải Siêu đặc biệt phân biệt đạo đức công cộng với đạo đức tư nhân chính là có hình dung rằng một người tu thân tề gia rồi không nhất định có thể trị quốc bình thiên hạ, tại vì quốc và thiên hạ là lĩnh vực công cộng, có luân lý là khác biệt với lĩnh vực tư nhân. Ví dụ một bè tuổi vì quốc gia phản kháng nhà vua, có thể nói là một công dân tốt, nhưng khó nói là một bè tuổi tốt. Một người vì xã hội phê phán sự phạm tội của bạn bè, có thể nói là một người có ý thức công cộng, nhưng khó nói là một bạn bè tốt. Đối với Lương Khải Siêu, sở dĩ văn minh Trung Hoa công tư bất phân là vì thiếu ý thức quyền lợi. Cụ thể là không thấy mỗi cá nhân đều có quyền lợi chính mình, mỗi người cũng có trách nhiệm bảo vệ quyền lợi chính mình. Đó gọi là tự trị. Biện pháp chính là cùng nhau xây dựng quốc gia, chế định và tuân thủ pháp luật. Sau đó Lương Khải Siêu văn minh Trung Hoa dân tộc khuyên nhủ người Trung Quốc vượt qua quan hệ tư nhân và có ý thức trách nhiệm công cộng là bảo vệ dân tộc. Còn văn minh Hồi giáo cũng có tình huống tương tự. Nội dung tiếp theo về văn minh Hồi giáo là mình tham khảo từ hai cuốn sách Chủ nghĩa ngoại lệ Hồi giáo của Shadi Hamid và Nguy cơ của văn minh Hồi giáo của Ali Abai. Cả hai cuốn sách này đều có tòa giải sách. Trong văn minh Hồi giáo, tất cả mọi thứ đều là dựa trên ý chí của Thượng Đế. Mỗi người đều phải phục tùng luật pháp của Thượng Đế. Vì vậy, cả lĩnh vực tư nhân và lĩnh vực công cộng đều phải dựa theo Thượng Đế. Không có đạo lý là hai lĩnh vực này phải áp dụng với luân lý khác biệt. Cộng đồng lý tưởng của nhân loại là Umma, có nghĩa là tất cả mọi người cùng nhau tin vào Thượng Đế và sống cùng với luật pháp Thượng Đế. Trong đó không có biên giới dân tộc hay quốc gia, cũng không có khái niệm tự trị và quyền lợi. Tất cả mọi thứ đều phải quy cho sự phục tùng vào Thượng Đế. Đó là một hình thức khác của công tư bất phân, cũng là ngăn cản văn minh Hồi giáo tiếp nhận chủ nghĩa thế tục của phương Tây, không phân biệt chính trị với tín ngưỡng. Dù sao vào thế kỷ 19, cả văn minh Trung Hoa và văn minh Hồi giáo đều có chủ thực thể của văn minh phương Tây, đều muốn học hỏi phương Tây, xây dựng quốc gia dân tộc, phân chia lĩnh vực công cộng và lĩnh vực tư nhân. Chúng ta biết rằng trong văn minh Trung Hoa, vì phong trào tân văn hóa của năm 1915, có nhiều người Trung Quốc nói rằng văn hóa truyền thống là tư tưởng độc hại. Sau đó động viên người ta bỏ qua cổ văn, phát triển tân văn học. Vì vậy đến bây giờ, đại đa số người Trung Quốc đã đến mất năng lực đọc hiểu kinh điển. Và sau nhà Thanh sụp đổ, thiên tử cùng với tầng lớp sĩ phu cũng đã bị biến mất. Đến bây giờ không có một nhóm người chuyên môn gìn giữ và truyền đạt giá trị nho giáo. Cho nên có thể nói rằng truyền thống kiến thức của văn minh Trung Hoa đã bị gián đoạn rồi, dù người Trung Quốc bây giờ có trách nhiệm hay không. Còn trong văn minh Hồi giáo cũng vậy, họ cũng thẳng thắn chấp nhận. Trong video hồi trước mình từng có chỉ ra rằng trước khi Iran thành công cách mạng vào những năm 1980, Malaysia không coi trọng tôn giáo nhiều lắm, rất thế tục, tại vì Malaysia là sau thế kỷ 15 mới bắt đầu Hồi giáo hóa. Truyền thống Hồi giáo vốn là không ăn sâu lắm. Thực ra, ngoài Malaysia ra, những quốc gia Trung Đông có truyền thống Hồi giáo lâu dài cũng rất thế tục trước cách mạng Hồi giáo của Iran, chỉ là vì lý do khác biệt. Đối với văn minh Trung Hoa là vào năm 1840 vì nhà Thanh bị nước Anh đánh bại trong chiến tranh Nha Phiến mới dựng ra sứ mệnh của phương Tây. Còn đối với văn minh Hồi giáo sớm đến năm 1734 trải qua mấy lần chiến tranh với nước Ảo và nước Nga, Đế quốc Ottoman đã nhìn nhận sứ mệnh quân sự của phương Tây rồi, nhưng cũng chỉ là học hỏi kỹ thuật súng pháo thôi. Phải đến sau thế kỷ 19, vì quốc lực suy yếu, có nhiều địa phương dần dần thoát ra sự kiểm soát của chính quyền Trung ương. Trong đó, Ai Cập tự triển khai cải cách chính trị vào năm 1821, đó là xâm lấn Nhật Bản 40 năm, Trung Quốc 80 năm. Đến năm 1839, Đế quốc Ottoman cũng triển khai cải cách. Đến năm 1876, cũng chiêu khai quốc hội và tạo nên quân chủ lập hiến. Nhưng mà đó không thay đổi được số phận, là bị đánh bại trong chiến tranh thế giới thứ nhất, sau đó giải tán, chính thống Caliphate kết thúc. Nói chung, văn minh Hồi giáo là chủ thực thể phương Tây, xâm lấn văn minh Trung Hoa, cũng triển khai cải cách xâm lấn, cho nên cũng xâm lấn xuất hiện thế hệ mới là muốn bỏ qua truyền thống và toàn diện Tây hóa vào những năm 1890. Trong đó có xuất hiện hai nhóm người.
Một nhóm là Đảng Thanh niên Thổ Nhĩ Kỳ Young Turks, chính là họ thúc đẩy chủ nghĩa dân tộc Thổ Nhĩ Kỳ và xây dựng Cộng hòa Thổ Nhĩ Kỳ và từ bỏ tham vọng về những lãnh thổ của phi người Thổ Nhĩ Kỳ. Nếu đối chiếu với văn minh Trung Hoa, đó là tương tự với người Mãn xây dựng một Cộng hòa người Mãn, chỉ giữ lại lãnh thổ Mãn Châu và Bắc Kinh. Một nhóm khác là người theo chủ nghĩa Liên Ả Rập, họ muốn xây dựng một quốc gia Cộng hòa bao gồm tất cả lãnh thổ của người Ả Rập, tương tự với quốc dân党, trong khi bắt đầu muốn xây dựng một quốc gia bao gồm tất cả lãnh thổ của người Hán, tuy nhiên sau đó họ thất bại. Tại vì không giống với người Hán, bộ lạc của người Ả Rập vẫn có sứ mệnh, thủ lĩnh bộ lạc họ không muốn bị sáp nhập vào một quốc gia lớn và đánh mất địa vị phong kiến của chính mình. Họ muốn có quốc gia chính mình và tự làm nhà vua, cũng không có một thế lực nào vì có tiếp nhận tài trợ của tài nguyên ngoại bộ có đủ thế lực thống nhất tất cả thế lực khác. Kết quả là bây giờ chúng ta có nhìn thấy nhiều quốc gia Ả Rập. Dù sao, cả Đảng Thanh niên Thổ Nhĩ Kỳ và chủ nghĩa Liên Ả Rập đều là muốn thay đổi tình hình công tư bất phân của văn minh Hồi giáo. Họ thấy tôn giáo cùng với luật pháp thực tế chỉ áp dụng được cho lĩnh vực tư nhân, trong lĩnh vực công cộng phải học theo chủ nghĩa thế tục của phương Tây, phải có ý thức tự trị và quyền lợi. Hệ thống giáo dục phải khai sáng người dân học tập khoa học, hiểu biết sử dụng lý tính. Chúng tôi Thổ Nhĩ Kỳ từ bỏ hệ chữ viết Ả Rập của ngài Sơ chuyển sang sử dụng chữ Latin, cùng đa số người Ả Rập cũng đã không thể đọc hiểu bài văn Ả Rập cổ điển trong kinh Quran, chỉ có những chuyên gia có được huấn luyện đặc biệt mới được. Đó là giống với tình huống của người Trung Quốc bây giờ, ít hay nhiều đã đánh mất sự truyền giao truyền thống. Có một điều thú vị là sau khi truyền thống bị cắt đứt rồi, cả hai văn minh đều xuất hiện nhiều người hoài niệm quá khứ. Lý do đều là vì cảm thấy rằng học hỏi phương Tây rồi nhưng quốc gia vẫn không mạnh bằng phương Tây, thậm chí cảm thấy tự ti vì ngoài làm học trò của phương Tây ra, không có văn hóa độc đáo của chính mình. Khi Trung Quốc tiếp nhận chủ nghĩa cộng sản là thấy đó là tư tưởng cấp tiến hơn phương Tây, và bản thân chủ nghĩa cộng sản cũng là phát triển từ phong trào khai sáng của phương Tây. Trong những năm 1980, khi chủ nghĩa cộng sản của Trung Quốc bị phá mộng, có một nhóm người thấy là chính là vì thế hệ trước vội vã cách mạng, không trân trọng truyền thống, mới tạo nên bi kịch của đại cách mạng văn hóa. Cho nên sau đó càng ngày càng nhiều người Trung Quốc quan tâm văn hóa truyền thống, đến khi Tập Cận Bình lên ngôi lại tự tin muốn quảng bá văn minh Trung Hoa. Cùng trong văn minh Hồi giáo tất nhiên ít người dám tiếp nhận chủ nghĩa cộng sản vì đó là thuyết vô thực. Họ vẫn gìn giữ tín ngưỡng, chỉ là thấy không giống như ngày xưa phải có cuộc sống tôn giáo nghiêm túc, tuân thủ luật pháp Hồi giáo, họ gọi là Sharia. Họ thấy học hồi phương Tây có đưa ra luật pháp thế đủ thì được rồi, cho nên trước những năm 1970, không chỉ là ở Iran, ở khu vực thành phố của Trung Đông đều có nhìn thấy cô gái không đeo khăn trung tộc, thậm chí có nhiều người uống cồn, cuộc sống rất tây hóa. Nhưng mà đến năm 1967, vì Israel chỉ xài 6 ngày thì đánh bại Liên quân Ả Rập, đó là một sỉ nhục chấn động tâm linh của người Ả Rập, cho rằng tại sao họ đã hoàn toàn học hồi phương Tây rồi nhưng họ vẫn yếu thế. Có một số người nghĩ rằng điều rằng vì người Ả Rập từ bỏ cuộc sống tôn giáo ngày xưa cho nên mới không có tinh thần kiên cường, không được thượng đế ban phụ, và người Israel vì ngoan đạo với tôn giáo cho nên có sứ mệnh. Đến năm 1979, Iran thực hiện cách mạng Hồi giáo. Tuy Iran là theo giáo phái Shia, còn đại đa số người là theo giáo phái Sunni, nhưng mà đó cũng mang lại một sự chấn động là người Iran vì tôn giáo cho nên đoàn kết nhau đuổi thế lực nước Mỹ ra, không làm tay sai của nước Mỹ nữa. Họ có khai thác một công đường của mình riêng, có cuộc sống tuân thủ Sharia. Thế chúng tôi làm giáo phái Sunni không có cuộc sống theo Sharia, thế chúng tôi tự nhận mình là người theo Hồi giáo, đó có ý nghĩa gì? Bản sắc của chúng tôi là gì? Điều rằng chúng tôi cứ phải bắt chước cuộc sống phương Tây. Thế kiên trì tín ngưỡng Hồi giáo có ý nghĩa gì? Tại sao không trực tiếp đi làm người phương Tây? Vì vậy bắt đầu từ những năm 1980, càng ngày càng nhiều người bắt đầu muốn hồi phục lại cuộc sống tôn giáo. Đó là vì sao bây giờ chúng ta nhìn thấy nhiều cô gái Hồi giáo đeo khăn trung tộc, không uống cồn, có nhiều điều cấm kỵ. Và cái mà gọi là chủ nghĩa Hồi giáo chính là yêu cầu chính phủ nên lập pháp quy định mỗi người phải có cuộc sống theo Sharia. Trải qua nhiều năm công tư phân chia, họ lại muốn công tư bất phân. Ở Trung Quốc thì có một chút khác biệt. Đối với văn minh Trung Hoa, từ khi chủ nghĩa cộng sản thay thế luân lý nho giáo làm chân lý vũ trụ, họ luôn là công tư bất phân. Sự khác biệt là trong văn hóa truyền thống là đạo đức tự nhiên nho giáo yêu cầu mỗi người phải làm một người tốt theo tam cân ngũ thường trong cả lĩnh vực tư nhân và công cộng. Cùng chủ nghĩa cộng sản thì là yêu cầu một người phải làm một người trung thành với đảng trong cả lĩnh vực tư nhân và công cộng. Và ý tưởng này thực ra đến bây giờ vẫn chưa chính thức bị từ bỏ. Tuy nhiên ở cộng đồng người Hoa hải ngoại bao gồm Đài Loan, vì họ
không lấy chủ nghĩa cộng sản làm chân lý vũ trụ, cho nên họ luôn chấp nhận rằng văn hóa truyền thống có địa vị nhất định trong lĩnh vực tư nhân, còn lĩnh vực công cộng thì là hầu hết học theo phương Tây, tức là quy chuẩn nhân quyền, dân chủ và chủ nghĩa tự do. Hay nói thực tế là phải có sự đảm bảo pháp luật, chia sẻ quyền lợi và thị trường mở cửa. Đó là y chang với văn minh Hồi giáo của Hồi chấp, nhưng mà họ đã làm quen với công tư phân chia, không muốn lại công tư bất phân. Chỉ có người Trung Quốc vì không bao giờ sống trong công tư phân chia, cho nên sau khi chủ nghĩa cộng sản bị phá mộng rồi thì lại hoảng hốt lấy văn hóa truyền thống để vá vỡ thế giới quan của chính mình. Muốn công tư bất phân đối với Trung Quốc là đơn thuần thuyết phục người dân tin rằng Đảng Cộng sản Trung Quốc là kế thừa chính thống của các triều đại cũ, sẽ thực hiện sự phục hưng vĩ đại của Trung Hoa dân tộc. Ngoài thỏa mãn lòng tự trọng dân tộc ra, cũng có lý giải rằng bây giờ người dân toàn tâm toàn thân phục tùng Đảng là y chang với ngày xưa người dân thần phục thiên tử. Còn đối với văn minh Hồi giáo, công tư bất phân của họ có nghĩa là thực hiện Sharia trong lĩnh vực công cộng. Tuy nhiên, không giống với văn minh Trung Hoa là cả thiên tử và tầng lớp sĩ phu đều bị biến mất. Họ chỉ là đến mất caliphate thôi. Những chuyên gia Sharia, người tin hóa văn hóa truyền thống của họ vẫn tồn tại. Cũng có trường hợp chuyển giao kiến thức truyền thống, chỉ là vì trong hiện đại Sharia chỉ áp dụng cho lĩnh vực tư nhân, cho nên những chuyên gia Sharia chỉ có thể tổ chức tòa án về hôn nhân, di sản gia đình hay là các sắp xếp về sinh lão bệnh tật, không được coi là có quyền lợi và sức ảnh hưởng nhiều lắm. Chỉ là Iran là ngoại lệ, tại vì là chuyên gia Sharia của họ động viên người dân lật đổ chính quyền nhà vua, đồng thời thành công kiểm soát được quân đội, cho nên họ trở thành người có thực quyền. Còn đối với quốc gia khác, nếu nhà vua vẫn tồn tại, ví dụ Saudi Arabia và Malaysia, tại vì theo truyền thống Hồi giáo, nhà vua có trách nhiệm bảo vệ Sharia, nhưng mà nhà vua là chuyên gia sử dụng bạo lực mà không phải chuyên gia thông thạo Sharia, cho nên nhà vua phải tôn trọng chuyên gia Sharia. Chuyên gia Sharia cũng phải tri ân, duy trì niềm tin của người dân về nhà vua. Hai bên có quan hệ cộng sinh, cho nên ở quốc gia quân chủ, địa vị của chuyên gia Sharia sẽ cao hơn. Sau khi người dân lại yêu cầu công tư bất phân, chính phủ lại đặc biệt xác định hiệu quả Sharia trong lĩnh vực công cộng. Ví dụ, cha phải đeo khăn trùm đầu và không thể uống cồn, nhưng mà chủ nghĩa Hồi giáo của họ sẽ thiên về bảo thủ hơn, tại vì những chuyên gia Sharia sẽ nghiêm khắc lý giải theo Kinh Quran, cũng ít cực đoan hơn, tại vì họ không muốn lý giải quá độ. Đó là phẩm chất chuyên nghiệp của họ. Lập trường như vậy gọi là Wahhabism. Còn đối với những quốc gia cộng hòa, ví dụ Ai Cập, Tunisia, Thổ Nhĩ Kỳ, Iraq, Pakistan và Indonesia, tại vì họ vốn là thiếu truyền thống dân chủ như phương Tây, cho nên khi họ học theo phương Tây thi hành chế độ dân chủ, lãnh tụ của họ đều có kiểu độc tài. Nếu không phải tận dụng chủ nghĩa dân túy để chiến thắng trong cuộc bầu cử, thì là thông qua cuộc đảo chính quân sự. Và trước năm 1980, tầng lớp thống trị của họ là hoàn toàn Tây hóa, hoàn toàn làm theo chủ nghĩa thế tục, không giống với nghề thống trị của những quốc gia quân chủ, tại vì họ là ít nhất phải giữ lại một số di sản của thời kỳ phong kiến, và biểu hiện cho người dân thấy rằng họ có cuộc sống tôn giáo. Ở đây Iran lại là một ngoại lệ. Trước khi cái mạng nhà vua của họ là kết nối mình với văn minh Ba Tơ mà không phải văn minh Hồi giáo, hoàn toàn từ bỏ cuộc sống tôn giáo như những người độc tài ở quốc gia Cộng hòa Hồi giáo. Có lẽ đó là vì sao tạo điều kiện cho cách mạng Hồi giáo thành công ở Iran. Dù sao, đối với những quốc gia Cộng hòa Hồi giáo, những chuyên gia Sharia có tổ chức chính đảng của chính mình, xây dựng tổ chức tôn giáo của chính mình, nhưng họ là giống như chính đảng chủ nghĩa xã hội của châu Âu. Họ không muốn cách mạng bạo lực, chỉ muốn lấy được chính quyền thông qua cuộc bầu cử, sau đó mở rộng phạm vi áp dụng của Sharia. Lập trường như vậy gọi là Muslim Brotherhood. Có nhiều quốc gia đều có chính đảng Hồi giáo của riêng mình. Ở đây chúng ta có thể thấy rằng cả văn minh Hồi giáo và văn minh Trung Hoa, công tư bất phân của họ đều có một tiền đề là phải thực hiện thông qua chính quyền. Bây giờ văn minh Trung Hoa có một chính đảng mạnh mẽ thống nhất, hồi phục và lý giải văn hóa truyền thống. Còn văn minh Hồi giáo không có một quốc gia thống nhất như Trung Quốc, cho nên mỗi quốc gia đều có tình huống khác biệt riêng. Trong năm 1980, khi nhiều người theo Hồi giáo vẫn có niềm tin vào chủ nghĩa thế tục, có nhiều quốc gia đều cố ý ức chế chính đảng Hồi giáo trong nước, đôi khi là sử dụng phương tiện độc tài. Sau khi nhiều người lại muốn công tư bất phân, họ cũng thấy những chính đảng Hồi giáo không chỉ đại diện tinh thần tôn giáo, cũng thể hiện giá trị dân chủ. Tại vì ngày xưa là họ luôn bị người độc tài áp bức. Đó chính là bối cảnh tạo nên mùa xuân Ả Rập vào những năm 2010, tức là người dân biểu tình đuổi người độc tài ra. Có lẽ có nhiều người nghĩ đó là sự thắng lợi của chủ nghĩa tự do ở Ả Rập, thật ra nói chuẩn hơn là sự thắng lợi của chủ nghĩa Hồi giáo. Nhưng mà trải qua nhiều năm đấu tranh, bây giờ trong những chính đảng Hồi giáo
đã có nhiều người không phải là chuyên gia Sharia rồi, cũng không phải người nông thôn ngoan đạo với tôn giáo, mà là những người trung lưu đô thị muốn tìm được ý nghĩa cuộc sống trong tôn giáo. Họ mới là thế lực cốt lõi chân chính của chủ nghĩa Hồi giáo vào ngày hôm nay. Tuy nhiên là một nơi một kiểu, tại vì dù sao văn minh Hồi giáo ta là công tơ phân chia rất lâu rồi, không phải mỗi ngày đều muốn lại công tơ bất phân, và nên công tơ bất phân đến mức nào trình độ tiếp nhận của mỗi ngày cũng không giống nhau lắm. Vì vậy có một hiện tượng thú vị là nếu chính đảng Hồi giáo lấy được chính quyền thông qua cuộc bầu cử rồi, họ muốn vội vã áp dụng Sharia trong phạm vi rất lớn, thì họ sẽ khiến nhiều người lo lắng, không chỉ là vì sợ họ sẽ thay đổi cuộc sống của nhiều người, cũng là thấy họ dựng cơ, tham nhũng và lạm dụng quyền lực, cuối cùng tạo nên cuộc tàu chính quân sự. Tổng thống dân bầu bị đuổi ra, có nhiều đảng viên bị bắt, đó là tình huống Ai Cập. Nếu là chính đảng Hồi giáo biết giấu minh trở thành không vội vã áp dụng Sharia mà là hợp tác với chính đảng khác, có thỏa hiệp với những người ủng hộ chủ nghĩa thái độ, thì họ sẽ không khiến nhiều người e ngại, ngược lại có không gian sinh tồn lâu dài hơn, đó là có giữ được ghế trong nghị viện hay công chức trong chính phủ, đó là tình huống của Tunisia và Thổ Nhĩ Kỳ. Tuy nhiên tình huống ở trên là chủ nghĩa Hồi giáo kiểu ôn hòa, cũng có tình huống cực đoan là muốn lấy được chính quyền thông qua cách mạng bạo lực hay hành vi khủng bố. Đa số quốc gia Hồi giáo đều có những ngày cực đoan và cũng sẽ được nhà nước giám sát và đàn áp. Dù sao vì họ làm những ngày cách mạng, biên giới quốc gia và dân tộc đối với họ là không quan trọng, miễn là có thể xây dựng chính phủ thông qua phương tiện bạo lực thì ở đâu cũng được. Cũng là vì vậy họ có thể hấp thu chiến sĩ từ bất cứ quốc gia nào. Bây giờ chúng ta có nhìn thấy Taliban và nhà nước Hồi giáo ISIS thật ra là vì địa phương mà họ giành được thành công, đa số là vì trước tiên đã có sự mâu thuẫn dân tộc và giáo phái rất nghiêm trọng trong nước, dễ bị thế lực ngoại bộ thâm nhập và phân hóa, chính phủ dễ bị lật đổ một cách bạo lực. Đó là tình huống của Afghanistan và Iraq. Tuy nhiên cũng có một số quốc gia Hồi giáo là ít người ủng hộ chủ nghĩa Hồi giáo, đa số là những quốc gia Trung Á, từng là thành viên của Liên Xô, không khí tôn giáo đã bị chủ nghĩa cộng sản giảm bớt rất nhiều rồi. Thưa quý vị, theo ý kiến cá nhân mình, một văn hóa có sức sống là vì người ta thực sự thích nó, đó là lớn lên trong lĩnh vực tự nhiên, cụ thể là tương tác giữa người với người và thói quen trong cuộc sống hàng ngày, không cần cưỡng chế bằng cơ chế hành chính. Chúng ta có thể phát hiện rằng yếu tố cốt lõi của nhiều văn minh vĩ đại đều là lớn lên trong lĩnh vực tự nhiên trước, sau đó vì có nhiều người tiếp nhận làm cơ chế hành chính sáng có cũng phải chấp nhận, hay là những người tiếp nhận tự xây dựng cơ chế hành chính và áp dụng văn hóa tự nhiên mình vào lĩnh vực công cộng. Ví dụ Kitô giáo vốn là tôn giáo của người nghèo, vì giáo hội có cung cấp nhiều phục vụ từ thiện, vì vậy dần dần phát triển từ những lĩnh vực tự nhiên là chính phủ của Đế quốc La Mã không che chở được. Kết quả là vì tín đồ cứ tăng lên, khiến Đế quốc La Mã phải chấp nhận làm quốc giáo. Ví dụ Hồi giáo vốn là tôn giáo của mấy bộ lạc Ả Rập, vì đó có thể làm họ dừng lại nội chiến và đoàn kết nhau, sau đó tạo nên sức mạnh chinh phục những dân tộc xung quanh đã mất năng lực tự trị ở dưới sự thống trị của Đế quốc La Mã và Đế quốc Ba Tư. Vì vậy Hồi giáo lại tạo nên đế quốc mới. Ví dụ Nho giáo vốn là luân lý gia tổ của bộ lạc người Chu, vì nhà Chu chinh phục Trung Nguyên và thi hành chế độ phong kiến, vì vậy Nho giáo biến thành lễ phép phổ biến của quý tộc ở Trung Nguyên, sau đó trở thành ý thức hệ chính trị của Đế quốc Trung Hoa. Thậm chí ví dụ khái niệm quyền lợi của văn minh hiện đại, đó vốn là thói quen ký khế ước phong kiến của Tây Âu, khi đó không có biên giới quốc gia rõ ràng, chỉ có nhiều biên giới phong địa của nhiều hiệp sĩ. Là sau khi bourgeoisie hợp tác với nhà vua thành công tập quyền hóa rồi, nói rằng chủ quyền quốc gia là căn bản của tất cả quyền lợi, tạo nên logic cơ sở của lĩnh vực công cộng trong hiện đại. Những thứ mà không được rõ ràng quy phạm bằng quyền lợi, ví dụ tình yêu và gia đình, thì biến thành lĩnh vực tự nhiên. Văn hóa mà không cần cưỡng chế bằng cơ chế hành chính nhưng vẫn được nhiều người tiếp nhận thì coi như là có sức sống tự lớn lên, tự phong phú. Bây giờ cả văn minh Trung Hoa và văn minh Hồi giáo muốn khôi phục lại văn hóa truyền thống mà mình từng từ bỏ trong lĩnh vực công cộng đều là muốn dựa vào sự cưỡng chế của cơ chế hành chính. Mình thấy đó không khả thi lắm, tại vì ít hay nhiều đó sẽ làm nhiều người chán nản. Đó là vì sao bây giờ trong các quốc gia Hồi giáo có nhiều đấu tranh. Tuy nhiên tình huống của văn minh Hồi giáo là đỡ hơn, tại vì chính đảng Hồi giáo của họ dù không lấy được chính quyền nhưng vẫn có thể tự tổ chức nhiều hoạt động từ thiện, thu hút thành viên. Đó là vì sao họ dần dần lớn lên đến bây giờ. Tuy bây giờ họ vẫn chưa tìm thấy biện pháp hoàn hảo cho hỗn hợp logic quyền lợi với giáo lý Hồi giáo, nhưng họ có thời gian trong tương lai. Theo mình, họ càng muốn lấy được chính quyền càng tốt, tại vì có thời gian nhiều hơn
để thử và sai, tìm cách làm nhiều người thuyết phục trong lĩnh vực tư vấn. Sau đó lớn lên và tự che chở lĩnh vực công cộng. Theo mình, vấn đề không phải là họ muốn công tơ bất phân, mà là họ muốn vội vã thực hiện, thậm chí sử dụng phương tiện bạo lực. Kết quả là càng vội vã, càng lung tung. Cùng Trung Quốc luôn luôn là công tơ bất phân. Tất nhiên bây giờ có một số người Trung Quốc vì đam mê văn hóa truyền thống muốn biểu hiện đó trong lĩnh vực tư vấn bằng cách của riêng mình. Nhưng mà mình thấy dù họ muốn hay không, cuối cùng đều là do Đảng Thống nhất lý giải và là mỗi người tiếp nhận bằng sự cưỡng chế của cơ chế hành chính. Những người có đầu óc như giấy trắng, hoàn toàn không biết văn hóa truyền thống sẽ toàn tâm toàn thân tiếp nhận. Những người hiểu biết truyền thống tuy bất mãn cũng phải chịu. Dù sao, mục đích tối cao của Đảng là duy trì quyền lực mà không phải phát triển văn hóa. Chỉ là những người thiếu văn hóa mới không thấy sự mâu thuẫn trong đó. May mắn là ngoài Trung Quốc ra, có mấy quốc gia Đông Á đang khai thác văn hóa tư nhân mình. Có lẽ trong tương lai họ sẽ thành công phát triển ra văn hóa mới. Ngoài Trung Quốc ra, văn hóa Đông Á tiêu biểu nhất tất nhiên là Nhật Bản. Hồi trước họ cũng là công tơ bất phân, tức là tất cả mọi thứ đều phải phụ thuộc vào sự trung thành với thiên hoàng. Tất nhiên bây giờ họ đã công tơ phân gia rồi. Và trong văn hóa đại chúng họ, chủ yếu là game và manga, chúng ta có thể nhìn thấy họ có hỗn hợp nhiều yếu tố truyền thống với yếu tố ngoại lai, nhưng mà có tạo nên ấn tượng tiêu biểu là rất Nhật Bản. Theo mình, đó chính là sự lớn lên của văn hóa tư nhân, không bị hạn chế bởi bất cứ văn hóa tập thể nào đó, vì có nhiều người thích cho nên phát triển. Có lẽ sẽ có người thấy đó chỉ có giá trị giải trí, không có nội dung sâu sắc. Nhưng mà mình thấy có một số tác phẩm tuy không trình bày triết lý nghiêm túc như cuốn sách, nhưng cũng có đưa ra triết lý sâu sắc bằng hình thức hấp dẫn hơn. Ví dụ phim hoạt hình Tên Cầu Là Gì có đưa ra tờ nguyên của Lúc Chẳng Vàng, trong tiếng Nhật là Đằng Kia Là Ai Vậy. Vì trong Lúc Chẳng Vàng không thấy rõ ràng người chậm mạng là ai. Từ đó thiết kế tình tiết là linh hồn của hai người có thể vượt qua hạn chế không gian và thời gian, gặp nhau trong lúc chẳng vàng, và đó là liên quan đến triết lý về niệm nhớ nhung. Cũng không chỉ là Nhật Bản, trong phim của Hàn Quốc và Đài Loan, chúng ta cũng có thể nhìn thấy họ cũng đang làm thử lý giải lại văn hóa truyền thống họ trong khuôn mẫu hiện đại. Ví dụ phim Exuma, Quần Mộ Trồng Ma, hỗn hợp lịch sử hiện đại với phong tục tang lễ của Hàn Quốc. Ví dụ phim The Soul của Đài Loan, hỗn hợp khoa học bộ não với ma thuật mừng xác hoàn hồn. Và nếu nhìn kỹ hơn, có nhiều phim của họ vừa hấp dẫn vừa sâu sắc, là dựa trên những yếu tố là bị coi là mê tín dị đoan hay dung tục trong chính thống nho giáo, vốn là bị phớt lờ hay coi thường. Đó chính là một điều trớ trêu là sau khi nho giáo đã bị từ bỏ trong lĩnh vực công cộng, tín ngưỡng và truyền thuyết dân gian ngược lại có thể tự do phát triển trong lĩnh vực tư nhân và tiến hành hấp thụ yếu tố ngoại lai. Theo mình, đó mới là văn hóa có sức sống. 100 năm trước, khi Viên Thế Khải xưng thế, Lương Khải Châu nói rằng nếu thần từng trong một ngày chùa từng bị cơn bão thổi vào bồn tiêu thì sẽ không có ai tin nữa. Ý là uy tín thiên tử đã bị người ta từ bỏ rồi. Thế dù ai muốn làm hoàng đế thì cũng không có ai ủng hộ nữa. Tương tự như vậy, sau khi đã từ bỏ văn hóa truyền thống trong lĩnh vực công cộng nhiều năm rồi, dù bây giờ muốn sử dụng bạo lực, bắt người ta là tin và thích, mình thấy nếu không phải gây phiền thì sẽ là bóp méo truyền thống thôi.